Hãy cùng mình bước vào hành trình khám phá mạng lưới đường sắt cao tốc kỳ diệu của Trung Quốc, một kỳ công mà chỉ trong 15 năm ngắn ngủi đã khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng và thán phục. Các bạn thân mến, ngày hôm nay thì mình đang có một chuyến hành trình đến với thành phố Nam Ninh của Trung Quốc. Hiện tại thì mình vẫn đang ở thành phố Đông Hưng, một cái thành phố biên giới của Trung Quốc, sát với Móng Cái của Việt Nam. Một lát nữa thôi thì mình sẽ lên xe buýt và di chuyển đến ga tàu cao tốc của Đông Hưng. Sau đó thì mới từ ga tàu đó và di chuyển đến Nam Ninh. Đây là một cái ga tàu mới được khai trương vào ngày 27 tháng 12 của năm 2023. Có nghĩa là đến hiện tại mới có khoảng 6 đến 7 tháng thôi. Và mình sẽ quay cái hành trình trải nghiệm trên ga tàu này xem có cái điều gì đặc biệt để cho mọi người xem. Bây giờ thì mời mọi người di chuyển đi theo mình. Hôm nay trời đang rất mưa và hiện tại thì xe buýt đã đến rồi. Bây giờ thì mình sẽ lên trên xe thôi. Hôm nay mình còn đi theo cả đoàn nữa cho nên là cũng khá là đông người. Và đây là chị hướng dẫn này. Đó, mình sẽ đi xe buýt điện này cho đến cái khu vực là ga tàu đường sắt cao tốc của Đông Hưng. Ở bên này thì hầu như là những cái xe công cộng thì họ sẽ đều thanh toán bằng QR code này. Đây là cái Alipay mà mình có thể thanh toán. Hiện tại thì mình đã đến với cái khu tàu cao tốc của bên phía Đông Hưng rồi đây. Chỗ này thì người ta vẫn chưa xây xong đâu và vẫn còn đang có những cái công trình ở bên cạnh. Đó, thì xe buýt thì chuẩn bị dừng rồi và lát nữa thì chúng mình sẽ lên qua cái cầu thang này. Đây là một cái mạng lưới tàu chỉ ở thành phố cấp huyện thôi nhưng mà phải nói là rất là rộng lớn. Đây, đến rồi. Bây giờ mình đã lên đến trên cái khu vực mà chính của cái ga tàu. Lát nữa thì mình sẽ vào bên trong này để mà mua vé. Sau đó thì sẽ di chuyển đến thành phố Nam Ninh, đi thẳng luôn. Từ đây đến Nam Ninh chỉ mất khoảng 1 tiếng 15 phút cho đến 1 tiếng rưỡi. Đây là cái ga tàu mà cũng mới khai trương vào tháng 12 năm vừa rồi thôi. Và nối cái thành phố Đông Hưng này với tuyến đường sắt cao tốc của Phòng Thành Cảng. Đó, và qua đó là cái thành phố biên giới này là cái thành phố biên giới đầu tiên có cái tuyến đường sắt cao tốc. Khi mà vào đây thì chúng ta nhất định là phải giữ cái hộ chiếu và trong cái quá trình hành trình di chuyển ở bên Trung Quốc ấy, thì chúng ta cũng phải giữ cái này ở bên cạnh mình. Bất kể đó là đi đâu, ví dụ đi chơi hay là bất kể đi đâu thì chúng ta cũng phải đem theo nó thì mới được. Ở cái khu vực này là cái khu vực mà người ta có thể mua vé tự động đây. Hiện tại thì cũng có những cái nhóm đoàn khách khác, họ cũng đang chờ để làm thủ tục mua vé và xếp hàng để vào phía bên trong. Đoàn của mình thì chưa mua vé xong, cái người hướng dẫn viên thì sẽ đi mua vé cho mình. Đó, hôm nay mình đi theo tour. Đấy, lát nữa thì chúng ta sau khi có vé thì họ sẽ kiểm tra ở đây và đi theo những cái khu vực này. Có những người Trung Quốc thì người ta có mua vé tự động thì người ta vào trước, còn những người đi theo đoàn thì phải xếp hàng ở đây này. Đó. Bây giờ thì mình đã vào được cái khu bên trong nhà chờ của bên phía tàu cao tốc Đông Hưng. Khoảng 10 phút nữa thì mình sẽ lên tàu và tiếp tục di chuyển về thành phố Nam Ninh. Đây là khu vực cái phòng chờ của họ. Ở đây thì mới được xây dựng gần đây, mới khai trương cho nên là còn những cái cơ sở vật chất ấy thì còn rất là mới. Và ở ngay bên này đây thì có cả những cái khu để cho trẻ em có thể vui chơi và chờ đến cái giờ. Ở đây là những cái nơi mà dành cho cái việc là đi vệ sinh. Đây này, cái phòng này là cho những em bé này, trẻ con này. Còn đây là vệ sinh của người lớn này. Đó. Còn cái khu này là khu có thể lấy nước uống tự động miễn phí. Đây là một cái khu nó cũng không phải là quá là rộng so với những cái nhà ga tàu cao tốc khác của bên phía Trung Quốc, bởi vì ở cái Đông Hưng này chỉ là một cái thành phố cấp huyện thôi. Đó, rất là gần với Việt Nam, sát với thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Từ cái khu vực tàu cao tốc này đi đến cái cửa khẩu Đông Hưng, cửa khẩu Móng Cái, nó chỉ khoảng 15 phút đi xe ô tô mà thôi. Cái khoảng cách thì nó cũng chỉ khoảng tầm hơn chục cây, hơn chục km. Khi mà chúng ta đi qua những cái khu vực mà làm thủ tục ấy, thì chúng ta lưu ý một vài thứ. Thứ nhất là không được quay phim chụp ảnh này. Thứ hai là chúng ta phải
khi mà có nước uống ở trên tay hoặc là trong túi ấy, thì chúng ta phải uống một chút để cho những cái người soát vé người ta nhìn thấy. Đấy, thì sau đó thì họ mới cho chúng ta đem cái chai nước đó đi, bởi vì là họ sợ rằng là cái nước đó là một cái loại nước gì đó nó không hợp pháp ấy. Đó. Ở đây thì toàn là những cái người khách Việt Nam. Hôm nay thì họ sẽ đều di chuyển đến thành phố Nam Ninh để du lịch. Hôm nay thì mình cũng đi theo tour của một công ty du lịch. Mình thì chưa biết tiếng Trung nhiều cho nên là không dám để đi một mình. Nhà ga này họ xây dựng mới khai trương vào tháng 12 năm vừa rồi cho nên là còn rất là mới. Cũng chưa có nhiều tuyến đâu, chỉ có là tuyến đi đến Phòng Cảnh Càng này, đến Nam Ninh, và mỗi ngày chỉ có khoảng một vài chuyến thôi. Mình vẫn đang ở trong ga tàu và đang chờ tàu đến. Cái hệ thống đường ray này được xây dựng bằng cái công nghệ điện từ của Trung Quốc, và cái tốc độ không gọi công nghệ điện từ bởi vì là cái đường ray với cả tàu ấy nó sẽ không chạm vào nhau, mà nó sử dụng cái lực từ trường ấy và cái lực đẩy đó. Những cái từ ngữ chuyên môn đó thì chắc là phải để khoa học giải thích. Tàu đã đến rồi mọi người. Bây giờ thì mình sẽ lấy đồ và di chuyển lên tàu thôi. Bây giờ và mình đã xong cái thủ tục là kiểm tra cái hộ chiếu rồi. Và đây chính là cái tàu của bên phía Đông Hưng đây rồi. Đây là con tàu của họ đây. Mình đang chờ đoàn và cùng nhau lên. Từ cái thành phố Đông Hưng này đi đến Nam Ninh chỉ khoảng 1 tiếng 15 phút cho đến 1 tiếng 30 phút thôi. Và cái tốc độ tối đa có thể đạt được là 250 km/h. Đây rồi. Đây là hướng dẫn viên du lịch của đoàn mình ngày hôm nay. Chị hướng dẫn viên người Trung Quốc. Mình vẫn chưa biết là mình sẽ ở cái toa nào đây. Đây rồi, cửa này. Ê, 你们那个票是怎么样的呀？为什么我学生买的票是这里的？是啊，是餐车啊。Hiện tại thì mình đã lên cái tàu cao tốc rồi và tàu bắt đầu di chuyển rồi. Đây là cái khoang ghế của họ này. Ở đây thì chúng ta có thể lấy ra, và khi mà ăn uống ấy thì chúng ta có thể lấy ra như này này. Đó, còn không thì chúng ta sẽ lại cái ghế này thì chúng ta có thể điều chỉnh được cái độ ngả của nó. Thì cũng giống như là chúng ta đi máy bay thôi. Hành lý thì chúng ta sẽ để ở trên những cái góc như vậy. Đó. Sau đó thì ngồi thôi. Tàu hôm nay thì còn rất là nhiều chỗ ngồi, cho nên là ngồi rất là thoải mái. Mình thì chọn ngay một cái chỗ gần cửa sổ cho nên là sẽ quay được nhiều. Bật trống thì không ngồi tạm đây tí nữa phải về chỗ anh nhé. Nó lên đến phòng thành. Lát nữa đến phòng thành thì sẽ có những người Trung Quốc người ta lên đấy, cho nên là phải ngồi đúng chỗ. Còn hiện tại thì mình ngồi có vẻ như là chưa đúng chỗ đâu. Hướng dẫn viên vừa nói như vậy. Bây giờ không biết là tốc độ là bao nhiêu rồi. Ở đây không nhìn thấy cái báo tốc độ. Ôi, và bây giờ thì mình đang đi qua một cái hầm thì phải. Ở bên ngoài nó tối thui hết rồi, không nhìn thấy một cái gì nữa. Đấy, và bây giờ lại ra ngoài rồi. Đây, cái tốc độ bây giờ 198 km/h kìa. 198. Nó sẽ tùy vào khu vực tuyến đường để mà quyết định cái tốc độ. Tối đa nhất là 250 km/h. Người khác người ta ngồi phải lên đến điểm dừng kia với mọi người ngồi. Mình cứ bỏ đây không sao cả, tí nữa mình cứ về đúng hàng của mình ngồi nhá, hàng của mình là hàng bên này toàn bộ. Mình sẽ thử ngả cái ghế này. Bây giờ chưa có thì mình cứ ngồi tạm thôi. Đây, còn có một cái lẫy ở đây. Đấy. Trên cái biển kia là đang hiển thị tốc độ của tàu đấy, đang là 190 km/h. Đấy, tàu chạy gần 200 km.
Bên đấy đẹp hơn à? Không, tùy lúc anh ạ. Tùy Có lúc nhỉ? thì bên này đẹp hơn. À. Lại qua hầm, nó nhiều hầm phết nhỉ? Có những quả hầm dài cả cây số. Vào mãi mới lên ra. Hầm này là xuyên núi đấy đúng không? Đúng rồi, hầm xuyên núi. Chứ họ không phá núi. Ừ. Họ không phá núi mà họ Đào núi lấp hầm. đào núi luôn. Thông núi luôn. Hiện tại thì mình đã đến cái khu vực của Phòng Thành Cảng. Phòng Thành Cảng cũng là một cái tỉnh thuộc Tây Nam của Quảng Tây Trung Quốc, và nó cũng cách với Móng Cái chỉ khoảng 40 km thôi. Với cái vận tốc di chuyển mà khoảng 200 km/h như này thì từ Đông Hưng đến Phòng Thành chỉ khoảng 20 phút, rất là nhanh. Đây là khu vực cảng cho nên là đây, từ xa xa mọi người có thể thấy những cái con thuyền, tàu thuyền rất là nhiều. Trên này có một cái ngôi chùa này. Tối mới đẹp. Sáng bộc lộ đẹp nhỉ? Tối mới đẹp cơ. Đấy, đây là cái hệ thống chung cư của họ. 12 phút. 12 phút đúng không? Mình nói 20 phút là cũng quá đáng. Đây có vẻ như là một cái khu công nghiệp của Phòng Thành Cảng. Có hai cái ống khói đang xả rất là nhiều khói đây. Phòng Thành Cảng nó là thành phố anh nhé, không phải tỉnh đâu. Nó là thành phố thuộc tỉnh Quảng Tây. Phòng Thành này có vẻ như là có rất là nhiều những cái nhà máy. Mình nhìn từ xa thì thấy rất là nhiều những cái ống khói. Rất đông. Nếu mà đi ô tô từ Đông Hưng lên Phòng Thành mất tầm khoảng 40 phút. 40 phút à? 30 đến 40 phút tùy. Tàu đã đến gần với cái khu ga của Phòng Thành Cảng và chuẩn bị dừng để đón những cái hành khách của những người dân Phòng Thành Cảng để lên tàu và đi di chuyển về Nam Ninh. Đó. Từ Đông Hưng đến Nam Ninh thì chỉ có dừng mỗi một trạm dừng ở Phòng Thành Cảng thôi. Mình thì sẽ tiếp tục di chuyển cho nên là không cần xuống tàu. Còn có những người thì người ta xuống Phòng Thành Cảng thì người ta sẽ xuống ở cái ga này. Tuyến Phòng Thành Cảng và Đông Hưng ấy thì cũng mới khai trương vào tháng 12 năm vừa rồi, vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, và qua đó là kết nối Đông Hưng với hệ thống đường sắt cao tốc của Trung Quốc. Hệ thống đường sắt cao tốc của Trung Quốc thì hiện tại đã có cái chiều dài là 43.000 km và là cái hệ thống đường sắt cao tốc dài nhất thế giới, cũng như là hệ thống đường sắt cao tốc mà bận rộn nhất thế giới. Đó, họ có mục tiêu là đến năm 2035 thì cái hệ thống đường sắt cao tốc này thì sẽ tăng lên mức là 70.000 km. Và hiện tại thì đến 95% những cái thành phố của Trung Quốc thì đã có cái đường sắt cao tốc, cho nên là cái việc di chuyển của những người dân của Trung Quốc thì nó đã thuận tiện hơn ngày xưa rất là nhiều. Đây là cái khu vực vệ sinh của cái trên cái khoang tàu này. Đây, cái chỗ chúng ta có thể rửa tay này, và có một cái gương đây, nó cũng nhỏ nhỏ thôi nhưng mà nói chung là đầy đủ. Ở bên ngoài thì còn có rất là nhiều những người đang phải đứng. Mình thì mình có vé ngồi cho nên là mình ngồi được. Họ không kịp mua vé cho nên họ phải đứng rất là nhiều, những người khách Trung Quốc. Đó. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục lại ra ngoài. Đây hiện tại thì tàu đang di chuyển với tốc độ là khoảng 248 km/h và tối đa cái tàu này thì là 250 km/h. Đó, nó sẽ tùy những cái tuyến đường thì nó sẽ có những cái tốc độ riêng, và tối đa thì cũng chỉ là 250 cây số trên giờ thôi. Hơi xa xa một chút cho nên là không biết là mọi người có nhìn thấy không. Có rất là nhiều những người khách Trung Quốc người ta còn phải đứng đấy, bởi vì là họ không kịp mua vé và chỗ ngồi thì đã đầy hết rồi. Thỉnh thoảng thì sẽ đi qua những cái vùng mà ở bên này sẽ thấy tối tối này, có nghĩa là tàu nó đang đi qua những cái khu vực núi ấy, và họ thông núi ấy. Đó. Có những cái đoạn mà mình cảm giác như là phải đi qua khoảng mấy km. Tàu này đi thì cảm giác trải nghiệm của mình thì nó rất là êm, nó còn thoải mái hơn là đi máy bay. Cái ghế mà mọi người đang nhìn thấy đây, cái ghế này người ta có thể xoay chuyển được một vòng, bởi vì là cái tàu này thì có hai đầu, và lát nữa khi mà người ta quay về thì cái ghế này thì cũng sẽ quay theo. Đấy, họ thiết kế là cái ghế có thể quay được. 就要到了，请您提前做好下车准备。在此温馨提醒，
Đây, bây giờ thì mình đã gần đến cái ga Nam Ninh rồi. Ở bên ngoài thì đã thấy rất là nhiều những cái tàu cao tốc khác. 下车时，请留意车门与站台之间的空隙，照顾好 Bên ngoài thì thời tiết đang nắng lên rồi 注意 và 安 có 全。 vẻ như là cái nhiệt độ đang khoảng 30 độ. 去下车。下车时，请留意车门与站台之间的缝隙，照顾好老人和小朋友，注意安全。 Đây, bây giờ mình đã đến ga tàu Nam Ninh rồi đây. Đây, cho mọi người nhìn kỹ cái con tàu này. Đó, quá là nhanh luôn. Đi từ Đông Hưng cho đến Nam Ninh chỉ mất có 1 tiếng 12 phút mà thôi mọi người ạ. Rất là nhanh. Cái tốc độ tối đa là 250 km/h. Và cái ga tàu Nam Ninh này thì rất là rộng lớn luôn, cho nên là cũng rất là dễ bị lạc. Cho nên là khi mà mọi người đi theo đoàn ấy, thì mọi người cũng nhất định là phải lưu ý là phải đi theo hướng dẫn viên. Bởi vì cái ga này thì nó sẽ rất là lớn, nó lớn hơn rất là nhiều so với cái ga Đông Hưng. Nam Ninh là thủ phủ của Quảng Tây mà, cho nên là cái lượng khách di chuyển từ những cái tỉnh thành khác cho đến cái khu vực Nam Ninh này thì rất là đông. Tàu này thì có 2 đầu mọi người ạ. Lát nữa khi mà cái tàu quay lại ấy, thì những cái hàng ghế người ta cũng sẽ quay lại được. Và đây rồi, hướng dẫn viên thì đã gọi mình đi rồi, cho nên là cái cảm giác đi tàu này thực sự là nó còn tốt hơn là cái cảm giác đi máy bay. Tàu này được chạy bằng cái công nghệ gọi là công nghệ điện tử. Khi mà nó chạy ấy thì sử dụng cái từ trường ấy làm cho cái việc là nâng cái tàu lên so với cái mặt đường ray. Vậy nên là khi mà di chuyển ấy nó hạn chế được cái ma sát và cái tốc độ nó sẽ đạt được một cách rất là nhanh. Và cái tốc độ tối đa ở của cái tàu này là 250 km/h. Tuy nhiên là ở bên phía Trung Quốc ấy, thì những cái tàu khác ấy, thì có tốc độ cao hơn rất là nhiều. Đó là tốc độ đến 400 km/h. Và gần đây ấy, thì họ đã phát triển một cái loại tàu gọi là tàu maglev ấy, thì có cái tốc độ tối đa lên đến 600 km/h. Tuy nhiên là cái tàu đó thì họ vẫn còn đang trong cái quá trình là thử nghiệm và chưa có cái bản thương mại. Và đó cũng được coi là cái tàu mà đang là nhanh nhất trên thế giới. Khi mà nhìn ở bên ngoài ấy, thì thấy tàu đi ấy, thì mới thấy cái tốc độ nhanh của nó. Hoặc là khi mà chúng ta ở trên tàu ấy, phải có một cái tàu đi ngược chiều ấy, đấy, thì chúng ta nhận ra cái tốc độ mới cảm nhận được cái sức nhanh của nó. Ga tàu bên phía Nam Ninh này thì rất là rộng, cho nên là khi mà mọi người đi, mọi người phải lưu ý là nhìn cái hướng dẫn viên một cách rất là chăm chú nhé, chứ không là lạc là cũng mệt lắm. Khi vào ga thì chúng ta quét một lần hộ chiếu, và sau khi mà ra khỏi ga thì chúng ta cũng phải quét lại một lần nữa. Đó, thì đoàn mình bây giờ đã đến cái khu vực này rồi. Bây giờ thì mình đang bước ra hướng phía bên ngoài. Ở trong cái khu nhà chờ này thì họ cũng bán rất là nhiều thứ, có rất là nhiều dịch vụ. Nói chung là nó như một cái nhà ga sân bay ấy. Phải công nhận là Trung Quốc họ phát triển thật đấy. Nhất là những cái hệ thống mà về giao thông, đường xá. Những cái vấn đề khác thì chưa nói, nhưng mà về giao thông, về hạ tầng thì đúng là có thể nói là họ số 1 ở thế giới. Trong cái top 10 mà tàu di chuyển nhanh nhất trên thế giới về tốc độ ấy, thì Trung Quốc có tới tận 4 tàu cơ. Và tàu nhanh nhất thế giới thì cũng là tàu của Trung Quốc luôn. Thật sự là nếu mà đi một mình mà đi lần đầu ấy, rất là dễ bị lạc luôn. Đây là một cái cô gái mặc bộ đồ của người dân tộc Choang này. Đó, đây là bộ quần áo truyền thống của người Choang. Ở trong này vì là quá là rộng, cho nên là người ta còn phải những cái người cảnh sát ấy, công an ấy, an ninh ấy, họ còn phải đi xe ô tô ở bên trong cái khu này. Chúng ta sẽ đi theo hướng đằng trước để mà ra bên ngoài. Bọn mình thì đang ở cái khu vực dưới hầm, bây giờ thì phải lên trên cầu thang. Đây rồi, đã thấy ánh sáng tự nhiên rồi đây. Trời đã nắng lên rồi. Nãy ở bên phía Đông Hưng thì trời vẫn còn đang là mưa rất lớn, nhưng mà khi mà đến đây thì may quá thời tiết đã
thay đổi và trời đã nắng đẹp. Ngay phía bên ngoài này thì mình đã nhìn thấy hình tượng của một cái trống đồng. À đây rồi. Nam Ninh Dung Railway Station. Nam Ninh Đông. Chỗ này người ta gọi là Nam Ninh Đông. Hiện tại thì mình đang đứng ở bên ngoài phía nhà ga của Nam Ninh. Và mọi người thì đang đứng ở đây để mà check in chụp hình với nhà ga cũng như là với cái biểu tượng trống đồng này. Nói về trống đồng ấy thì còn rất là nhiều tranh cãi giữa Việt Nam và Trung Quốc, tranh nhau về cái nguồn gốc xuất xứ của trống đồng. Bây giờ thì mình sẽ lên cái xe buýt này. Đây là xe của đoàn. Đây là cái khu vực mà gần với nhà ga đây. Alo. Xin chào ạ. Hôm nay Phương nói chuyện lại ít đúng không? Tối hôm qua ở Đông Hưng ấy, ở cái khách sạn nhỏ nhỏ em cũng đi vào đấy. Có người cứ đi lại không ngủ được. Xin tự giới thiệu một chút nhá. Tôi tên là Phương, họ là Lý Mai Phương. Lý Mai Phương. Hãy cùng mình bước vào hành trình khám phá mạng lưới đường sắt cao tốc kỳ diệu của Trung Quốc, một kỳ công mà chỉ trong 15 năm ngắn ngủi đã khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng và thán phục. Bạn hãy tưởng tượng rằng bạn đang ngồi trên một chuyến tàu cao tốc từ Bắc Kinh đến Thượng Hải, hai thành phố lớn nhất của Trung Quốc. Khi tàu khởi hành, bạn cảm nhận rõ rệt sự mượt mà và êm ái của chuyến đi. Bên ngoài cửa sổ, cảnh vật vụt qua như những đoạn phim quay chậm. Cánh đồng xanh mướt, những ngọn núi hùng vĩ và những thành phố nhộn nhịp. Tất cả diễn ra với tốc độ chóng mặt. Bạn dường như đang trải nghiệm không chỉ một chuyến đi mà là một hành trình xuyên suốt sự phát triển kỳ diệu của Trung Quốc. Những năm đầu thế kỷ 21, Trung Quốc vẫn đang đối mặt với một hệ thống giao thông lạc hậu, những chuyến tàu chậm chạp và bất tiện kéo dài hàng giờ, thậm chí cả ngày để di chuyển giữa các thành phố lớn. Vào thời điểm đó, người dân Trung Quốc chỉ có thể mơ về một hệ thống giao thông hiện đại, nơi những chuyến tàu không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là biểu tượng của sự tiến bộ và khát vọng vươn lên. Vào năm 2008, Trung Quốc đã thực hiện một bước đột phá với việc mở tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên nối liền Bắc Kinh và Thượng Hải với chiều dài 1.318 km và tốc độ tối đa 300 km/h. Tuyến đường này là minh chứng đầu tiên cho tầm nhìn và quyết tâm của Trung Quốc trong việc thực hiện hóa giấc mơ về một hệ thống giao thông tiên tiến. Bạn có thể cảm nhận được sự hứng khởi của người dân khi họ bước lên chuyến tàu đầu tiên của hệ thống đường sắt cao tốc, một khởi đầu của một kỷ nguyên mới. Chỉ trong vòng 2 năm sau, vào năm 2010, mạng lưới đường sắt cao tốc của Trung Quốc đã mở rộng một cách chóng mặt với hơn 5.000 km đường sắt mới được xây dựng. Điều này không chỉ là một bước tiến ngoạn mục mà còn là nền tảng cho những thành tựu tiếp theo trong lĩnh vực này. Những con số đáng kinh ngạc không dừng lại ở đó. Đến năm 2020, sau chỉ 12 năm phát triển, tổng chiều dài của mạng lưới đường sắt cao tốc Trung Quốc đã đạt khoảng 40.000 km, tương đương với chu vi của trái đất. Đến năm 2024, con số này đã lên đến 42.000 km và dự kiến sẽ đạt 70.000 km vào năm 2035. Trong khi đó, Tây Ban Nha, quốc gia đứng thứ hai về chiều dài mạng lưới đường sắt cao tốc, chỉ có khoảng 3.661 km, chưa bằng 1/10 của Trung Quốc. Khi bạn bước lên chuyến tàu cao tốc, bạn sẽ trải nghiệm một sự phát triển công nghệ và kỹ thuật đáng kinh ngạc. Tuyến đường sắt Bắc Kinh-Thượng Hải dài 1.318 km là tuyến đường sắt cao tốc dài nhất thế giới và phục vụ hơn 600 triệu lượt hành khách mỗi năm. Con số này lớn hơn gấp 6 lần dân số của Việt Nam. Một ví dụ khác về sự sáng tạo trong thiết kế là tuyến đường sắt cao tốc Phúc Châu, Hạ Môn, Trương Châu dài 227 km với tốc độ tối đa 350 km/h. Đây không chỉ là một công trình kỹ thuật phức tạp mà còn là một biểu tượng của sự khéo léo trong việc xây dựng các cầu vượt biển và đối mặt với môi trường khắc nghiệt. Trung Quốc không chỉ xây dựng một hệ thống giao thông mà còn phải vượt qua rất nhiều thử thách. Tuyến đường sắt Cáp Nhĩ Tân, Đại Liên với chiều dài hơn 900 km là tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên trên thế giới hoạt động ở nhiệt độ cực kỳ thấp, xuống tới âm 40 độ C. Để đảm bảo hoạt động của tàu, các kỹ sư Trung Quốc đã phát triển hệ thống sưởi điện và thiết bị làm tan tuyết, biến mùa đông lạnh giá thành một phần của thử thách đáng kinh ngạc mà họ đã vượt qua. Chi phí xây dựng hệ thống đường sắt cao tốc ở Trung Quốc cũng đáng để ngưỡng mộ, trong khi châu Âu và Mỹ đều tốn từ 25 đến 60 triệu đô la Mỹ
cho mỗi km đường sắt cao tốc. Trung Quốc chỉ mất chưa đầy 20 triệu đô la Mỹ cho mỗi km. Sự hiệu quả về chi phí này không chỉ giúp Trung Quốc mở rộng mạng lưới đường sắt nhanh chóng mà còn tạo ra những cơ hội phát triển kinh tế và xã hội mới. Những thành tựu của Trung Quốc không chỉ dừng lại ở trong nước mà còn vươn ra quốc tế. Tuyến đường sắt cao tốc nối từ Phong Thanh Cảng đến Đông Hưng, Quảng Tây đi vào hoạt động vào cuối năm 2023, rút ngắn thời gian di chuyển từ 1 giờ xuống còn 20 phút, mở ra nhiều cơ hội giao thương và du lịch giữa Trung Quốc và Việt Nam. Điều này không chỉ thể hiện sự phát triển của Trung Quốc mà còn khẳng định vai trò của họ trên trường quốc tế. Câu chuyện về sự phát triển của mạng lưới đường sắt cao tốc Trung Quốc là một minh chứng rõ ràng cho tầm nhìn, quyết tâm và khả năng vượt qua mọi thử thách của quốc gia này. Dù có thể bạn có quan điểm khác nhau về Trung Quốc, không thể phủ nhận rằng những thành tựu trong lĩnh vực đường sắt cao tốc của họ là điều mà cả thế giới phải ngưỡng mộ và học hỏi. Chúng ta đã thấy sự phát triển vượt bậc của mạng lưới đường sắt cao tốc ở Trung Quốc, nhưng câu chuyện về sự kỳ diệu này vẫn còn nhiều điều đáng khám phá. Chỉ trong 15 năm ngắn ngủi, Trung Quốc đã biến từ một quốc gia có hệ thống đường sắt lạc hậu thành một trong những nước dẫn đầu trên thế giới về đường sắt cao tốc. Hãy tiếp tục theo dõi và khám phá để hiểu rõ hơn về sự vượt trội của hệ thống này so với cả chính Trung Quốc trước đây và so với các quốc gia khác trên thế giới. Từ những chuyến tàu chạy nhanh hơn gấp bội so với trước đây đến những công nghệ tiên tiến và những thành tựu quốc tế, câu chuyện về đường sắt cao tốc Trung Quốc là một hành trình đầy cảm hứng và hy vọng cho tương lai. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong hành trình khám phá tuyến đường sắt cao tốc Đông Hưng, Phòng Thành, Nam Ninh, cũng như câu chuyện đầy cảm hứng về sự hình thành và phát triển thần kỳ của hệ thống đường sắt cao tốc Trung Quốc. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.